chào các bác nhá. Hôm nay mình giới thiệu cái máy khoan pin combo nhá. Combo 4 món của Ojito. Nhất là cái máy chà nhám tròn này. Đây là cái chà nhám tròn nhá. Nó vừa xoay vừa rung. Còn đây là chà nhám tam giác. Mình chà vào những cái góc nhỏ. Và một cái máy khoan, máy khoan pin 2.5 2.0 pin 2.0, một cái máy khoan nhé. Đây là khoan gỗ quan sát thôi, này khoan gỗ quan sát và bắn vít, cũng hai cấp độ nhanh chậm, số 1 số 2. Và cái vít đây thì các bác biết rồi. Thì bắn vít bên 1.5. Và đây là cục sạc, cục đế sạc nhanh nhé. Cái này là đế sạc nhanh. Cái bộ này là 3,5 triệu bao ship cho các bác. Bác nào lấy thì em bao ship 3,5 triệu. 3,5 triệu. Một cái chà nhám tròn chạy pin, một cái chà nhám tam giác chạy pin, và một cái máy khoan, cái bắn vít 3,5 triệu. Thì bác nào có nhu cầu thì cứ liên hệ theo số điện thoại 0977 400 500 hoặc 0971 700 800. Giá bộ này là 3,5 triệu. Giá đã có phí vận chuyển bao ship luôn nhé. Giá 3,5 triệu. Giá này em đã bao phí vận chuyển rồi nhá. Các bác chỉ có trả 3,5 triệu thôi. Giá của này là bộ 3,5 triệu. Đã bao gồm phí vận chuyển. Xin chào và hẹn gặp lại các bác video lần sau.